8 dấu hiệu chứng tỏ bạn đang sở hữu một cơ thể khỏe mạnh. Quý vị thân mến, có bao giờ trong một buổi sáng yên tĩnh, quý vị ngồi lặng nhìn ra hiên nhà và tự hỏi, mình còn khỏe không? Không phải khỏe theo kiểu không bệnh, không phải khỏe vì chưa phải nằm viện mà là cái khỏe âm thầm, khi ta ngủ sâu một giấc, ăn ngon một bữa và lòng thấy nhẹ nhàng, yên ổn. Ở tuổi xế chiều, cái quý nhất không phải tiền bạc mà là từng dấu hiệu nhỏ từ cơ thể vẫn đang thì thầm với ta rằng tôi vẫn đang vững vàng, tôi vẫn còn sống khỏe. Dấu hiệu 1. Đại tiện đều đặn mỗi sáng. Quý vị thân mến, có một dấu hiệu rất giản dị nhưng lại cực kỳ quan trọng mà người xưa luôn coi là bí quyết sống thọ, đó là việc đi đại tiện đều đặn vào mỗi buổi sáng. Nghe thì có vẻ là chuyện nhỏ, nhưng thực ra đây chính là biểu hiện rõ ràng cho thấy hệ tiêu hóa đang hoạt động ổn định, khí huyết lưu thông thông suốt và nội tạng khỏe mạnh. Trong Hoàng đế Nội Kinh, một bộ sách y học cổ đại nổi tiếng của Trung Hoa, có viết: thực bất thời tắc khí loạn tắc bệnh sinh, nghĩa là ăn không đúng giờ thì khí trong người rối loạn, mà khí rối thì sinh ra đủ thứ bệnh tật. Quý vị có để ý không, người sống thọ thường là người có thói quen giải tỏa cơ thể đúng giờ, đúng cách. Tôi có một người bạn, bác Tư, tuổi đã ngoài 70, ngày nào cũng dậy sớm, uống một ly nước ấm rồi ngồi yên lặng vài phút. Bác nói, cơ thể như một dòng sông, sáng ra không khai thông thì độc tố sẽ tích tụ, mà độc tích nhiều thì bệnh sinh ra. Ngẫm lại thấy đúng vô cùng. Hồi còn trẻ, tôi cũng từng ăn uống thất thường, bỏ bữa, dùng cà phê thay nước lọc, tối ăn khuya rồi nằm luôn, lúc đó tưởng chừng chẳng sao, nhưng về sau bụng dạ trục trặc, khí sắc xám xịt, tinh thần lúc nào cũng mệt mỏi. Đến khi quay lại thói quen cũ của cha ông, dậy sớm, uống nước ấm, ăn đúng bữa, ngủ đủ giấc thì mọi thứ trở nên nhẹ nhàng lạ thường. Bụng thông thì người khỏe, tâm yên thì trí sáng. Vậy nên quý vị ơi, nếu mỗi sáng thức dậy, mình có thể bước vào nhà vệ sinh một cách nhẹ nhàng, thoải mái, thì hãy vui lên nhé, vì cơ thể đang âm thầm bảo rằng tôi đang ổn, tôi đang khỏe. Đó là dấu hiệu đầu tiên và cũng là một trong những dấu hiệu đáng quý nhất của sức khỏe bền lâu. Dấu hiệu 2. Vết thương mau lành. Có một điều ít ai để ý, đó là vết thương nhỏ trên cơ thể chính là bài kiểm tra sức đề kháng của chúng ta. Nếu quý vị bị chảy xước da, đứt tay hay nổi mụn nước mà thấy da lành lại nhanh, không sưng tấy, không nhiễm trùng, thì xin chúc mừng, đó là một biểu hiện rõ ràng của hệ miễn dịch đang hoạt động tốt. Người xưa gọi đó là chính khí mạnh, nghĩa là bên trong cơ thể luôn có một luồng năng lượng âm thầm chiến đấu với bệnh tật, ngăn chặn xâm nhập và hỗ trợ phục hồi. Trong sách Hoàng đế Nội Kinh cũng ghi, chính khí tồn nội, tà bất khả can, tức là khi chính khí còn trong người, thì tà khí, bệnh tật không thể xâm phạm. Tôi nhớ có một lần, chỉ vì va nhẹ vào mép bàn mà tôi bị một vết chảy nhỏ ở cổ chân. Lúc trước, chỉ vài ngày là lành, còn bây giờ, cả tuần trôi qua mà vẫn sưng đỏ, rỉ nước, đi lại thì đau nhói. Đi khám, bác sĩ nói, không phải vì cái bàn đâu chú ơi, mà là bên trong chú đang yếu dần rồi đấy. Nghe xong, tôi chột dạ, bắt đầu thay đổi từ ăn uống đến nghỉ ngơi, tập thói quen ngủ sớm, bớt suy nghĩ lo lắng chuyện đời. Tôi còn học cách hơ lá trầu ấm, đắp lên vết thương, không cần thuốc tây đắt tiền mà vài hôm sau da kéo màng, không để lại sẹo. Từ trải nghiệm đó, tôi nhận ra rằng một vết thương nhỏ là tiếng chuông báo thức rất chân thành từ cơ thể, nhắc ta rằng bên trong đang cần chăm sóc. Quý vị ơi, đừng đợi đến khi thân thể đau nặng mới chịu điều chỉnh, mà hãy bắt đầu từ những chuyện nhỏ nhặt nhất, vì chính những thứ nhỏ nhặt lại quyết định sự sống còn của mình. Khi cơ thể tự chữa lành được, đó không chỉ là hồi phục, mà là chiến thắng. Một chiến thắng thầm lặng của sự sống trước bệnh tật, của nghị lực trước tuổi già. Dấu hiệu 3. Ngủ ngon, ngủ sâu giấc. Quý vị kính mến, giấc ngủ, nghe thì đơn giản, nhưng thật ra đó lại là liều thuốc bổ không tốn tiền mà vô cùng quý giá đối với sức khỏe tuổi già. Người xưa có câu, nhân dĩ thực vi thiên, dĩ miên vi bản, con người lấy ăn làm trời, nhưng lấy ngủ làm gốc. Nghĩa là ăn nuôi thân, nhưng ngủ mới nuôi thần. Một người già mà mỗi tối đặt lưng xuống là ngủ được, ngủ sâu, sáng dậy thấy tinh thần phấn chấn, thì đó chính là dấu hiệu rõ ràng nhất cho thấy thân thể còn khỏe, nội tạng còn hài hòa và tâm trí còn an yên. Tôi từng có một thời gian bị mất ngủ triền miên, cứ đêm xuống là thao thức, hết nghĩ chuyện con cháu lại đến chuyện tiền nong, chuyện cũ chuyện mới cứ quay mòng mòng trong đầu. Cơ thể thì không đau bệnh gì rõ ràng, nhưng sáng ra mệt mỏi, da xám, tinh thần uể oải, ăn uống cũng chẳng còn thấy ngon. Có một hôm ngồi trước hiên nhà, tôi gặp một ông lão bán thuốc dạo, ông chỉ nói nhẹ một câu. Ngủ là lúc thần hồn về nơi dưỡng khí, không để nó nghỉ ngơi thì sớm muộn cũng suy. Câu nói như gáo nước lạnh khiến tôi tỉnh ra. Tôi nhớ lại thói quen của bà nội khi xưa. Cứ tầm 8 giờ tối là tắt đèn, không xem tivi, ngâm chân nước ấm, đốt nén nhang trầm rồi lên giường nằm thiền. Bà bảo,
ngủ sâu một giấc là trăm mạch yên, vạn điều quên, ngàn điều lành đến. Tôi bắt đầu làm theo, mỗi tối ngâm chân với gừng, tắt hết ánh sáng xanh, buông hết suy nghĩ đời thường, chỉ thở chậm và đều. Ban đầu chưa quen, nhưng kiên trì một tuần, rồi 2 tuần đêm đến lúc nào không hay, mắt khép lại, sáng dậy đầu óc minh mẫn, lòng cũng nhẹ bẫng. Quý vị ơi, nếu mỗi đêm ta có thể yên giấc, thì xin hãy trân trọng, vì đó là dấu hiệu cho một trái tim đang bền bỉ, một tâm trí còn đủ sức ôm lấy sự bình yên của chính mình. Đừng tiếc thời gian để nghỉ ngơi, mà hãy tiếc những ngày mất ngủ khiến mình già đi không phải vì tuổi, mà vì thiếu an yên. Dấu hiệu 4. Bụng gọn, không tích mỡ nội tạng. Trong tất cả những tín hiệu thầm lặng của sức khỏe, thì vòng bụng chính là một tấm bản đồ vô cùng chân thật. Quý vị thử để ý mà xem, khi còn trẻ, bụng gọn gàng, ta thấy nhẹ nhàng, nhanh nhẹn. Nhưng chỉ cần tăng vài cân, đặc biệt là mỡ ở vùng bụng, là lập tức thấy mệt khi đi lại, khó thở khi leo cầu thang và nặng nề trong từng bước chân. Người xưa có câu, dục thực tắc thương thân, muốn ăn quá thì sẽ hại thân. Trong sách y học cổ còn nhấn mạnh rằng mỡ nội tạng, đặc biệt ở vùng bụng dưới, tức đan điền, nếu tích tụ quá nhiều sẽ chèn ép nguyên khí, làm suy giảm chức năng gan, thận, tim mạch và hệ tiêu hóa. Tôi còn nhớ, có một dạo cân nặng tăng vùn vụt, bụng tôi phình ra như cái trống. Đứng trước gương, tôi thấy dáng mình khác hẳn so với vài năm trước, bước đi chậm chạp, lưng khom, thậm chí cúi xuống buộc dây giày cũng thấy mệt. Bác sĩ bảo, chú không có bệnh rõ ràng, nhưng mỡ nội tạng cao, dễ đột quỵ, tăng huyết áp. Tôi giật mình, nhớ lại lời cha tôi. Bụng người mà to thì tâm khó tĩnh, trí khó sáng. Đất ruộng nếu đọng nước thì sinh muỗi, sinh rác, thân thể cũng thế. Từ hôm đó, tôi bắt đầu thay đổi từng chút, bớt cơm trắng, giảm đồ chiên xào, ăn thêm rau, cá hấp, uống nước gừng, đi bộ mỗi chiều. Vài tháng sau, bụng gọn lại, thở dễ hơn, ngủ ngon hơn, con cháu gặp thì khen. Ông trẻ ra thật đấy. Tôi chỉ cười, vì ông giữ bụng gọn lại đó mà. Quý vị ơi, cái bụng không chỉ là nơi chứa thức ăn, mà còn là nơi chứa sức khỏe, khí lực và tuổi thọ. Bụng càng nhỏ thì gánh nặng cuộc đời càng nhẹ. Giữ cho vòng eo ở mức vừa phải không chỉ là để đẹp, mà là để sống thêm nhiều mùa xuân nữa, một cách khỏe mạnh và thanh thản. Dấu hiệu 5. Mái tóc khỏe, ít gãy rụng. Quý vị thân mến, trong nhân tướng học cũng như y học cổ truyền, mái tóc không chỉ là vẻ bề ngoài, mà còn là dấu hiệu phản ánh khí huyết, thận khí và tình trạng sức khỏe tổng thể. Người xưa có câu, phát vi huyết chi dư, thận vi phát chi bản, tóc là phần dư của huyết, thận là gốc sinh ra tóc. Nói cách khác, nếu máu trong người đầy đủ, thận hoạt động tốt, thì tóc sẽ chắc khỏe, bóng mượt. Ngược lại, nếu tóc rụng nhiều, bạc sớm, khô xơ, thì đó là dấu hiệu cho thấy nội tạng bên trong đang yếu đi, đặc biệt là thận và khí huyết. Tôi còn nhớ, có một giai đoạn, mỗi lần chải đầu là cả nắm tóc rụng ra, gối nằm cũng dính đầy sợi. Con cháu đùa, ông sắp thành cầu thủ bóng đá rồi kìa. Tôi cười theo, nhưng trong lòng thì lo lắng. Đi khám thì mới hay là thiếu máu, thiếu sắt, cộng thêm thói quen ngủ muộn, ăn uống thất thường. Nhớ lại hồi còn nhỏ, ông tôi thường bảo, người mà tóc còn dày, còn đen là người còn khí lực. Mà khí lực không chỉ do ăn uống mà còn nhờ sống thuận với trời đất. Vậy là tôi bắt đầu điều chỉnh. Ăn thêm rau xanh, cá kho nghệ, trứng gà ta, các loại hạt bổ máu như hạt sen, hạt điều, buổi tối thì ngủ trước 10 giờ, sáng dậy hít thở không khí trong lành, bỏ hẳn trà đặc, thay bằng nước đậu đen rang. Kỳ lạ thay, chỉ sau vài tháng, tóc tôi bớt rụng, sợi chắc khỏe hơn, da đầu cũng không còn khô ngứa. Quý vị ơi, một mái tóc khỏe không đến từ dầu gội hay thuốc dưỡng, mà đến từ lối sống điều độ, tâm trí yên bình và nội tạng khỏe mạnh. Nếu tóc đang yếu, đang rụng nhiều, đừng vội chỉ chăm ở bên ngoài, mà hãy bắt đầu từ bên trong. Ăn uống đủ chất, ngủ ngon giấc và đặc biệt là giữ cho lòng mình thanh thản. Bởi tóc là hoa của huyết, mà hoa thì không thể nở khi đất khô, nước cạn, lòng người chưa yên. Dấu hiệu 6. Móng tay hồng hào, không giòn, không đốm trắng. Trong vô vàn dấu hiệu nhỏ của sức khỏe, thì móng tay là một chi tiết rất tinh tế mà không phải ai cũng để tâm. Nhưng người xưa thì lại rất coi trọng điều này. Bởi họ tin rằng, móng tay là nơi khí huyết tụ về, là cửa sổ nhỏ mở ra bức tranh toàn cảnh của nội tạng bên trong. Có câu, thủ vi tâm chi biểu, chỉ vi huyết chi sở tồn, bàn tay thể hiện tâm thế, móng tay thể hiện khí huyết. Khi móng tay hồng hào, cứng cáp, không có vết trắng, không bong tróc hay giòn gãy, đó là biểu hiện rõ ràng cho thấy gan khỏe, khí huyết lưu thông tốt, hệ tiêu hóa ổn định và cơ thể hấp thu dưỡng chất đầy đủ. Tôi từng không mấy quan tâm đến móng tay, cho đến một ngày cháu nội nắm tay rồi reo lên. Ông ơi, sao tay ông nhiều vệt trắng thế? Tôi nhìn lại, thấy đúng thật, móng tay trắng bệch, có vết chấm nhỏ, cạnh móng khô, dễ xước.
Dạo đó tôi ăn uống thất thường, hay mất ngủ và thường xuyên thấy mệt. Đi khám thì bác sĩ nói, chú thiếu kẽm, máu lưu thông kém, cơ thể đang hấp thụ dinh dưỡng không tốt. Tôi bỗng nhớ lại hồi nhỏ, bà nội hay bảo, chỉ hồng thì huyết thịnh, chỉ tái thì huyết suy. Nhìn móng tay, biết được người đó có đang khỏe hay không. Từ đó, tôi bắt đầu thay đổi, ăn nhiều rau xanh, cá, trứng, uống nước đậu đỏ rang, phơi nắng mỗi sáng để bổ sung vitamin D tự nhiên. Mỗi tối tôi ngâm tay nước ấm pha muối, xoa bóp đầu ngón tay, không dùng hóa chất mạnh, giữ tay luôn sạch sẽ. Chỉ sau vài tuần, móng tay tôi hồng lên rõ rệt, không còn khô xước hay đốm trắng. Quý vị thân thương, móng tay tuy nhỏ nhưng là nơi thể hiện sức sống, là lời thì thầm của cơ thể gửi tới ta mỗi ngày. Hãy lắng nghe, hãy chăm sóc, không cần mỹ phẩm đắt tiền, chỉ cần một trái tim biết yêu mình và một nếp sống điều hòa, móng sẽ khỏe, người cũng an. Dấu hiệu 7. Tinh thần vui vẻ, lạc quan, yêu đời. Quý vị kính mến, trong mọi phương thuốc dưỡng sinh của người xưa, có một thứ được nhắc đến thường xuyên mà ít ai để ý. Tinh thần lạc quan. Người xưa tin rằng, một nụ cười mỗi ngày là liều thuốc bổ vô giá, không cần kê đơn, không tốn tiền, mà lại giúp khí huyết lưu thông, tạng phủ an hòa, bệnh tật xa rời. Trong y học cổ truyền, từng ghi rằng, hỷ tắc khí hoãn, nộ tắc khí nghịch, ưu tắc khí kết, kinh tắc khí loạn, tức là khi ta vui, khí trong người vận hành thuận lợi, còn khi giận, buồn, lo sợ thì khí bị rối loạn, dễ sinh bệnh. Tôi còn nhớ, có một giai đoạn bản thân luôn trong trạng thái chán nản, không bệnh gì nặng, nhưng người mỏi mệt, ăn không thấy ngon, đêm nằm không ngủ, sáng dậy chẳng thiết làm gì. Nhìn bầu trời cũng thấy xám, nghe tiếng chim cũng thấy vô hồn. Cho đến một buổi chiều nọ, một bà cụ hàng xóm ghé qua, nhìn tôi rồi nhẹ nhàng nói, cháu ơi, bệnh của cháu không nằm ở gan, ở phổi đâu mà nằm trong tâm đấy. Tâm buồn thì thân sẽ mỏi, lòng nặng thì người chẳng nhẹ nổi đâu. Câu nói ấy như chiếc chuông tỉnh thức. Từ hôm đó, tôi bắt đầu tìm lại niềm vui từ những điều rất đỗi giản dị. Pha tách trà nóng mỗi sáng, ngồi ngắm ánh nắng đầu ngày, trồng một chậu hoa nhỏ bên cửa sổ, ra công viên chiều chiều nhìn trẻ con nô đùa rồi tự lúc nào, lòng nhẹ dần, miệng cười nhiều hơn, ăn thấy ngon, ngủ thấy yên. Con cháu cũng về thăm thường hơn, vì thấy ông vui nên chúng cũng an lòng. Quý vị ơi, tuổi già không cần phải sôi nổi hay bận rộn, mà chỉ cần một tinh thần an nhiên, một trái tim biết đủ, biết buông, biết sống nhẹ lòng. Sống vui là một kiểu kháng bệnh rất mực nhẹ nhàng mà lại hiệu quả lâu dài. Nếu mỗi sáng thức dậy, quý vị thấy mình có thể mỉm cười dù chẳng có lý do gì rõ ràng, thì hãy tin rằng quý vị đang sống thọ theo đúng nghĩa của hai chữ ấy. Sống lâu và sống hạnh phúc. Dấu hiệu 8. Cân nặng ổn định, không tăng giảm thất thường. Trong hành trình chăm sóc sức khỏe tuổi xế chiều, có một yếu tố tuy đơn giản nhưng lại nói lên rất nhiều điều, đó chính là cân nặng ổn định. Quý vị ạ, cân nặng không chỉ là con số trên bàn cân, mà là biểu hiện cho một cơ thể đang sống điều độ, ăn uống có chừng mực và tâm sinh lý ổn định. Người xưa luôn đề cao nguyên tắc trung dung, mọi thứ đều phải vừa đủ, ăn không quá no, ngủ không quá muộn, làm việc không quá sức, nghỉ ngơi không quá lười. Bởi họ hiểu rằng, thái quá bất cập, vật cực tất phản, cái gì vượt mức đều sẽ phản tác dụng. Tôi nhớ có một thời gian, cân nặng của tôi thất thường như thời tiết. Có khi sụt cân vì mất ngủ, căng thẳng, có lúc lại tăng vọt vì ăn uống quá đà, ngồi nhiều ít vận động. Cơ thể khi thì rũ rượi, khi lại ì ạch nặng nề. Đi khám, bác sĩ bảo, chú không có bệnh nghiêm trọng, nhưng cơ thể chú đang mất cân bằng. Tôi mới giật mình nghĩ lại, đúng thật, sống mà không điều độ thì sức khỏe cũng không theo mình được. Tôi bắt đầu thay đổi từng chút một. Ăn đúng bữa, bớt tinh bột trắng, tăng rau củ quả, bỏ thói quen ăn đêm, mỗi chiều đi bộ 30 phút quanh sân. Không kiêng khem quá khắt khe, chỉ sống có kiểm soát. Vài tháng sau, cân nặng dần ổn định, người nhẹ nhàng, thở đều, ngủ sâu hơn. Quý vị thân thương, giữ cân nặng ổn định cũng giống như giữ cho mình một chiếc mỏ neo giữa những biến động của tuổi già, giúp thân thể vững vàng, tinh thần vững chãi và tâm trí không xao động theo những thay đổi nhất thời. Một cơ thể ổn định là nền móng của một tuổi già an nhiên, không vội vã, không bất an. Quý vị thân mến, sức khỏe không chỉ nằm ở những con số hay đơn thuốc, mà nằm ở từng dấu hiệu nhỏ trong đời sống hàng ngày. Chỉ cần mỗi sáng đi vệ sinh đều đặn, mỗi đêm ngủ ngon, tâm trí thư thái, cơ thể nhẹ nhàng là đã đủ để ta mỉm cười rằng mình vẫn đang sống khỏe, sống tốt. Tuổi già không phải là đoạn cuối, mà là khoảng thời gian để ta sống chậm lại, lắng nghe cơ thể và trân trọng từng ngày còn được mạnh khỏe bên con cháu. Nếu trong 8 dấu hiệu này, quý vị có được 5 thôi, cũng đã là phúc lớn rồi đó ạ. Hãy giữ gìn và sống vui từng ngày. Nhưng quý vị biết không, sức khỏe không chỉ là chuyện của cơ thể.
Có những cơn đau không hiện lên trên kết quả xét nghiệm. Có những vết thương không thể băng bó bằng thuốc men. Và có những nỗi cô đơn nằm sâu trong lòng, khiến một người dù đang sống trong một ngôi nhà đầy đủ, vẫn thấy mình lạc lõng. Câu chuyện tiếp theo là về một người phụ nữ tên Minh. Một người mẹ, một người vợ và là một con người đang tìm cách để sống tiếp, không chỉ cho người khác mà còn cho chính mình. Minh ngồi đó, một mình trong căn nhà nhỏ, nhìn ra ngoài cửa sổ. Mưa vẫn rơi, đều đặn và lạnh lẽo. Cô cảm nhận rõ ràng sự cô đơn trong không gian ấy, dù rằng quanh cô vẫn có con cái, có một người chồng. Nhưng cô lại thấy mình như đang sống trong một thế giới khác. Chồng cô, Nam, đang ở đâu đó trong căn phòng kia, nhưng lại chẳng hề hiện diện. Mỗi ngày trôi qua, Minh càng cảm thấy mệt mỏi, và sự cô đơn ấy dường như đang dần nuốt chửng lấy cô. Những năm tháng qua đi, Minh đã hy vọng biết bao nhiêu lần rằng Nam sẽ thay đổi, sẽ trở lại với gia đình, nhưng những điều đó dường như chỉ là ảo mộng. Sau 15 năm sống bên nhau, cô bắt đầu nhận ra một sự thật đau lòng. Người đàn ông mà cô yêu thương, người đã từng là cả thế giới của cô, giờ đây lại là người xa lạ trong chính ngôi nhà của mình. Họ có 2 đứa con, một bé trai 13 tuổi, khỏe mạnh và vui tươi, còn bé gái 7 tuổi thì lại không may mắn như vậy. Cô bé bị chậm phát triển và phải trải qua những buổi trị liệu kéo dài ở các trung tâm can thiệp. Những chi phí ấy không nhỏ và Minh phải gồng gánh tất cả. Nam không quan tâm, cũng không nhận thức được rằng những khoản chi tiêu ấy sẽ khiến gia đình gặp khó khăn. Mỗi tháng, Minh lại phải lên kế hoạch chi tiêu tỉ mỉ, lo toan cho mọi thứ, từ việc mua sắm đồ dùng cho con đến các khoản tiền thuốc men. Chồng cô, Nam, dường như chỉ chăm chăm vào công việc nhẹ nhàng, không có trách nhiệm gì với gia đình. Anh ta làm việc văn phòng, không có áp lực, không phải chạy đua với thời gian hay cuộc sống. Nhưng có một điều mà Minh không thể chịu nổi, Nam không hề quan tâm đến những điều mà cô phải lo lắng mỗi ngày. Anh ta không nhận ra rằng, ngoài công việc, Minh còn phải gánh vác trách nhiệm với gia đình, với con cái. Khi Minh yêu cầu Nam tìm cách kiếm thêm thu nhập để giảm bớt gánh nặng, anh chỉ lảng tránh. Lý do mà anh đưa ra là anh không thể chịu đựng áp lực công việc. Đối với anh, cuộc sống gia đình chỉ đơn giản là một bức tranh tĩnh lặng, không có gì thay đổi. Minh đã cố gắng tìm cách để Nam cảm nhận được trách nhiệm của mình. Cô nói, anh hãy giúp em chăm sóc con, đặc biệt là bé gái, con rất cần sự quan tâm của bố. Nhưng Nam không đáp lại. Thay vào đó, anh ta tìm cách trốn tránh bằng những buổi đi lang thang ngoài phố. Những lúc ấy, Minh ngồi một mình trong nhà, một tay chăm sóc con cái, một tay lo toan công việc mà không hề có sự chia sẻ nào từ chồng. Cảm giác cô đơn trong chính ngôi nhà của mình càng lúc càng lớn. Và rồi, vào một chiều mưa như thế này, Minh quyết định phải làm gì đó. Cô không thể cứ tiếp tục sống trong sự cô đơn và bất lực này mãi được. Cô nhắm mắt lại, nghĩ về tất cả những gì đã trải qua trong suốt 15 năm qua. Từ những ngày đầu tiên gặp Nam, Minh đã ngưỡng mộ anh. Anh là người đàn ông thông minh, có tài, và cô tin rằng, cùng nhau, họ sẽ xây dựng được một gia đình hạnh phúc. Nhưng giờ đây, tất cả những hy vọng ấy dường như đã trở thành một câu chuyện xa vời. Minh không biết phải làm sao, nhưng một điều cô biết rõ. Nếu không thay đổi, cô sẽ tiếp tục sống trong sự đau khổ này, và những đứa trẻ của cô sẽ phải lớn lên trong một gia đình không có tình yêu. Và cô không thể để điều đó xảy ra. Cô không thể để các con mình phải chịu đựng sự thiếu vắng tình cảm của một người cha. Cô sẽ phải tìm cách thay đổi, dù có khó khăn đến đâu. Nhưng liệu Nam có thay đổi, liệu cô có thể cứu vãn được mối quan hệ này? Những câu hỏi ấy vẫn vương vấn trong tâm trí Minh. Nhưng một điều chắc chắn là cô không thể cứ mãi sống trong bóng tối của sự cô đơn này. Minh ngồi đó, trong căn phòng tĩnh lặng, ánh đèn vàng le lói chiếu xuống bàn ăn, nơi có bát cơm nguội từ buổi chiều. Cô nhìn vào những tấm hình gia đình cũ, những bức ảnh đã từng mang đến cho cô bao nhiêu niềm hạnh phúc. Ở đó, có Nam với nụ cười tươi, còn cô, đôi mắt ngập tràn hy vọng. Họ trẻ trung, đầy mơ mộng và tin rằng tương lai sẽ rực rỡ. Hình ảnh ấy giờ như một dấu chấm lặng lẽ trong một cuốn sách đã cũ. Minh nhớ lại những ngày đầu của họ, khi cuộc sống còn là những cuộc trò chuyện vui vẻ dưới bầu trời đầy sao, những lần cùng nhau đi dạo phố, những buổi tối anh ôm cô, kể về những ước mơ chưa thành hình. Lúc đó, Minh nghĩ rằng có Nam bên cạnh, cô chẳng cần gì thêm. Anh là tất cả. Nam lúc ấy luôn nói về tương lai tươi sáng, rằng sẽ có nhà cửa, sẽ có một gia đình hạnh phúc. Minh tin lời anh, và rồi, cô quyết định từ bỏ công việc của mình, ở nhà chăm lo cho gia đình, để Nam tiếp tục học hành. Cô sẵn sàng làm việc bán thời gian, kiếm tiền đủ sống, chỉ để anh có thời gian nghiên cứu, phát triển sự nghiệp. Minh nhớ rõ những ngày tháng đó, dù vất vả, nhưng cô cảm thấy tất cả đều đáng giá. Nam học xong cao học, và họ cùng mơ về một tương lai không có gì là không thể.
Nhưng rồi, mọi thứ không diễn ra như những gì Minh hình dung. Nam không tìm được một công việc ổn định và anh dần dần thay đổi. Từ một người đàn ông đầy lý tưởng, anh bắt đầu chọn cho mình những công việc nhẹ nhàng, không phải chuyên môn, không có thử thách. Minh không nói gì, chỉ âm thầm gánh vác. Ban đầu, cô tin rằng chỉ cần anh có công việc ổn định, họ sẽ có thể sống hạnh phúc. Nhưng rồi, những tháng ngày trôi qua, Nam chỉ làm việc đủ để sống qua ngày. Lương tháng anh đưa về không đủ chi tiêu, và Minh là người phải chạy đôn chạy đáo tìm cách trang trải mọi thứ. Khi bé thứ hai của họ sinh ra, cô bé bị chậm phát triển, cần rất nhiều sự chăm sóc đặc biệt. Các khoản tiền học can thiệp và thuốc thang ngày càng lớn, khiến Minh cảm thấy sức ép trên vai ngày càng nặng nề. Những lần hỏi Nam có thể tìm việc làm tốt hơn để tăng thu nhập, anh chỉ lảng tránh, nói rằng anh đã nhận thêm công việc dự án ngắn hạn vào buổi tối. Nhưng mỗi lần Minh nhìn vào mắt anh, cô chỉ thấy sự thờ ơ. Anh không bao giờ thực sự chia sẻ những khó khăn của cô. Nam không nói ra, nhưng dường như anh đã chấp nhận sự lười biếng, không muốn chịu thêm áp lực từ cuộc sống. Minh cảm thấy như thể mình đang sống trong một cuộc hôn nhân một chiều, nơi chỉ có cô gánh vác tất cả. Những buổi tối, Nam thường xuyên ra ngoài đi chơi, lang thang đâu đó trong phố, còn Minh một mình ở nhà chăm sóc con cái, lo toan mọi việc. Mỗi khi cô hỏi anh về công việc, về kế hoạch tương lai, anh lại bực bội, bảo rằng không chịu nổi áp lực. Minh cảm thấy như mình đang sống trong một cái vỏ, nơi mọi thứ chỉ còn là những nghĩa vụ vô hình. Cô không biết liệu mình còn có thể tiếp tục sống như thế này. Cô đã nghĩ đến những lúc sẽ phải buông bỏ, nhưng mỗi khi nghĩ đến những đứa trẻ của mình, Minh lại cảm thấy nỗi lo sợ, sự bất lực và sự cô đơn thấm dần vào từng ngóc ngách trong tâm hồn. Cô biết, nếu như cuộc sống cứ tiếp diễn như vậy, những đứa trẻ sẽ lớn lên trong một gia đình thiếu vắng sự gắn kết, và điều đó là điều Minh không thể chấp nhận được. Cô nhìn vào ảnh gia đình lần nữa, nơi có những ngày hạnh phúc, và tự hỏi liệu cô còn có thể kéo dài thêm bao lâu nữa. Mối quan hệ này sẽ đi về đâu, cô không biết, nhưng một điều Minh chắc chắn. Cô không thể tiếp tục sống trong sự cô đơn này mãi được. Minh đứng trước gương trong căn phòng nhỏ, nhìn vào hình ảnh phản chiếu của mình. Thời gian trôi qua, mái tóc cô đã có những sợi bạc, và những nếp nhăn bắt đầu lộ ra trên khuôn mặt. Cô không còn là cô gái trẻ trung, đầy sức sống như trước kia. Đôi mắt cô bây giờ u buồn hơn, như chứa đựng cả một thế giới không lời. Minh mỉm cười với chính mình, nhưng đó là nụ cười gượng gạo, không có chút niềm vui nào. Mấy tháng qua, cô đã sống trong sự căng thẳng, lo lắng cho từng bữa ăn, cho tiền học của con, cho những khoản nợ dần dần tích tụ. Cô phải làm việc từ sáng sớm đến tối muộn để lo cho gia đình, trong khi Nam vẫn lẩn tránh trách nhiệm của mình. Cô không thể nhớ nổi đã bao nhiêu lần hỏi anh về công việc, về những kế hoạch tương lai, nhưng câu trả lời luôn là sự im lặng hoặc những lời xoa dịu tạm bợ. Nam không hề hiểu được những khó khăn của Minh, thậm chí anh còn chẳng nhận ra rằng gia đình đang đứng trước bờ vực của sự đổ vỡ. Cô nhớ lại lần đầu tiên nhìn thấy Nam đứng trên bục giảng trong lớp học đại học. Lúc đó, anh là một chàng trai đầy tự tin, luôn tỏ ra thông minh và đầy hoài bão. Minh đã yêu anh ngay từ cái nhìn đầu tiên, và họ nhanh chóng trở thành một cặp. Cô tin rằng họ sẽ cùng nhau xây dựng một tương lai sáng lạn. Nhưng rồi, thời gian đã thay đổi anh. Sau khi ra trường, Nam không tìm được công việc đúng với chuyên môn của mình. Anh quyết định làm những công việc ít căng thẳng, không đòi hỏi nhiều nỗ lực. Minh không hiểu vì sao anh lại chấp nhận sống trong một công việc không có tương lai. Cô đã cố gắng động viên, khuyên nhủ anh rằng cuộc sống gia đình cần sự hy sinh và phấn đấu, nhưng Nam vẫn chỉ thích cuộc sống bình lặng, không cần phải lo nghĩ nhiều. Dần dần, Minh nhận ra rằng sự cố gắng của mình không thể nào kéo Nam ra khỏi vòng luẩn quẩn của sự an nhàn, thụ động. Những ngày tháng tiếp theo, cô bắt đầu cảm thấy kiệt sức. Con gái của cô, Mai, đang trong quá trình điều trị bệnh, cần sự quan tâm đặc biệt. Cô bé không giống như các bạn cùng trang lứa, phải đi học ở các trung tâm can thiệp. Những chi phí cho việc chữa trị và học tập là một gánh nặng, và Minh phải làm mọi thứ một mình. Cô không thể nói với Nam về những khó khăn ấy, vì mỗi lần nhắc đến, anh lại tránh né hoặc đổ lỗi cho công việc. Những đêm dài, Minh thức trắng, lo nghĩ về con cái, về tiền bạc và về tương lai không chắc chắn. Cô bắt đầu cảm thấy chán nản. Cuộc sống đã dần trở thành một vòng xoáy, không lối thoát. Những lúc Minh thấy mình kiệt quệ, cô tìm đến Facebook và Zalo, nơi có những câu chuyện của bạn bè, những cuộc trò chuyện dường như không có đầu, không có cuối. Chỉ cần một vài câu chuyện vui vẻ, những hình ảnh hạnh phúc của người khác, Minh lại có thể tạm quên đi những lo toan của mình. Nhưng rồi, cô lại nhìn vào tình huống của chính mình, và sự cô đơn dường như tràn ngập trong lòng. Cô không thể tiếp tục như thế này mãi được. Minh nghĩ đến việc sẽ nói chuyện với Nam một lần nữa, nhưng cô không biết bắt đầu từ đâu. Cô không còn sức để tiếp tục những cuộc nói chuyện vô vọng.
tất cả những gì cô cần là sự thay đổi, nhưng không biết liệu Nam có nhận ra điều đó. Cô đã quá mệt mỏi, và mỗi ngày trôi qua, cô lại cảm thấy như mình đang mất dần hy vọng. Minh không muốn tiếp tục sống trong một mối quan hệ như thế này nữa, nhưng lại không biết phải làm sao để thay đổi. Cô không thể cứ mãi sống trong sự thiếu vắng tình yêu và sự chia sẻ. Những câu hỏi ấy vẫn ám ảnh trong tâm trí cô, nhưng một điều cô biết rõ. Nếu không có sự thay đổi, cuộc sống này sẽ chỉ còn là một chuỗi ngày dài vô nghĩa, không có tương lai. Cô nhìn lại những bức ảnh gia đình một lần nữa, rồi lại quay sang nhìn Nam đang say giấc nồng trên chiếc ghế sofa. Cô muốn khóc, nhưng không biết vì sao mình lại không thể. Cô chỉ biết, nếu như không có sự thay đổi ngay bây giờ, cô sẽ không thể sống tiếp trong mối quan hệ này thêm nữa. Minh không thể nào quên được cái cảm giác lần đầu tiên phát hiện ra những tin nhắn của Nam trên điện thoại. Cô vẫn còn nhớ như in, khi anh bỏ điện thoại trên bàn trong lúc đi tắm, và màn hình sáng lên. Cái tên lạ hoắc, rồi dòng tin nhắn chỉ có những từ ngữ ngọt ngào, khiến Minh bỗng cảm thấy như có một cơn gió lạnh lướt qua tim mình. Cô không thể lý giải nổi tại sao, nhưng ngay lúc đó, Minh cảm thấy tất cả những gì cô từng tin tưởng bỗng sụp đổ. Cô biết mình không nên tò mò, nhưng sự nghi ngờ và cảm giác bất an cứ khiến cô không thể làm ngơ. Minh bắt đầu lén lút đọc những tin nhắn ấy, và không khó để cô nhận ra rằng Nam đang trò chuyện với một người phụ nữ khác. Cô không biết họ quen nhau từ bao giờ, chỉ biết rằng những lời nói giữa họ thật tình tứ, gần gũi. Minh không thể nào hiểu nổi tại sao Nam lại có thể làm như vậy. Cô và anh từng có bao nhiêu kỷ niệm đẹp, bao nhiêu dự định cho tương lai, nhưng giờ đây, tất cả những gì Minh nhận được lại là sự phản bội. Cảm giác đau đớn tràn ngập trong lòng Minh, nhưng cô không dám đối diện với Nam ngay lập tức. Cô chỉ biết giữ im lặng, giả vờ như không có gì xảy ra, tiếp tục sống trong một gia đình chỉ còn là vỏ bọc. Nhưng Minh càng im lặng, thì nỗi bức bối trong lòng càng dâng lên. Mỗi lần Nam bước vào nhà, Minh lại cảm thấy tim mình nhói đau. Cô nhìn anh, nhưng không biết phải nói gì. Anh có vẻ như không nhận ra sự thay đổi trong thái độ của Minh. Mọi thứ vẫn như cũ, anh vẫn vô tư với công việc, với những chuyến đi chơi ngoài giờ làm việc, trong khi Minh vẫn phải gồng gánh cả gia đình. Có những đêm, Minh thức trắng, suy nghĩ về mọi thứ. Cô không thể làm ngơ mãi được. Cô không thể cứ sống trong mối quan hệ này mà không có sự tôn trọng, không có sự chia sẻ. Cô không muốn cuộc sống của mình chỉ là một chuỗi ngày trôi qua một cách vô nghĩa. Nhưng Minh biết, nếu cô đối diện với Nam lúc này, điều đó sẽ gây ra một cuộc xung đột lớn. Liệu anh ta có thừa nhận những gì mình đã làm không? Liệu anh ta có hối hận, hay chỉ là những lời bao biện, những lý do vô lý mà cô không thể nào chấp nhận được? Rồi một ngày, Minh không thể kiềm chế được nữa. Sau một tuần không nói chuyện với Nam, cô quyết định sẽ thẳng thắn với anh, dù có đau đớn đến đâu. Cô không muốn tiếp tục sống trong sự giả dối này, không muốn lặng lẽ chịu đựng mà không biết phải làm gì. Minh hít một hơi thật sâu, rồi bước đến gần Nam, khi anh đang ngồi chơi game trong phòng khách. Cô nói, giọng cứng rắn, nhưng cũng đầy sự buồn bã. Nam, anh nghĩ rằng tôi không biết gì à? Anh đang làm gì trên Facebook và Zalo vậy? Nam nhìn cô, gương mặt bất ngờ. Anh lặng im một lúc lâu, như thể không biết phải nói gì. Minh không đợi anh trả lời, cô tiếp tục. Tôi không cần biết anh với ai, nhưng tôi không thể tiếp tục sống như thế này được nữa. Tôi không thể mãi sống trong sự thờ ơ, trong sự phản bội, khi mà cả gia đình đang cần anh. Nam im lặng một lúc lâu, rồi anh bắt đầu lúng túng, giải thích rằng anh chỉ trò chuyện cho vui, rằng đó không có gì quan trọng. Minh không thể chịu nổi những lời biện minh vô lý ấy. Cô cảm thấy như mình đang đứng bên bờ vực thẳm, và những gì đã từng là hy vọng giờ chỉ còn là sự thất vọng. Cô đã cố gắng hết sức để cứu vãn mọi thứ, nhưng giờ đây, cô không còn gì để hy vọng nữa. Minh nhìn Nam, trong lòng dâng lên một cảm giác lạnh lẽo. Cô biết rằng cuộc sống này, mối quan hệ này, đã không còn là cái mà cô đã mơ ước. Cô không thể tiếp tục chịu đựng sự thiếu trách nhiệm của anh. Cô không thể sống trong một mối quan hệ chỉ có cô gồng gánh. Và cô hiểu rằng, có thể cô sẽ phải ra đi, để tìm lại cho mình một cuộc sống khác, dù không dễ dàng. Nhưng ít nhất, cô sẽ không phải sống trong sự đau đớn này nữa. Câu chuyện chưa kết thúc, nhưng Minh đã có quyết định của mình. Minh không thể ngồi yên trong căn nhà ấy nữa. Mỗi góc nhỏ, mỗi bức tường như đang chất chứa những kỷ niệm đau buồn mà cô không thể nào xóa nhòa được. Cái không khí nặng nề trong gia đình, sự thiếu vắng tình cảm của Nam, dường như đang dần làm cô nghẹt thở. Minh đã đối diện với Nam, đã nói rõ những điều mà cô không thể chịu đựng thêm, nhưng đáp lại chỉ là sự lúng túng, rồi những lời biện minh vô lý. Mọi thứ dường như không có gì thay đổi, và Minh bắt đầu nhận ra rằng, có thể sự thay đổi mà cô mong muốn sẽ không đến từ Nam. Tối hôm đó, sau cuộc trò chuyện ngắn ngủi nhưng căng thẳng,
Minh một mình ngồi trong phòng, suy nghĩ về những gì đã diễn ra. Lời nói của Nam vẫn còn văng vẳng bên tai cô, nhưng trái tim Minh chẳng thể nào tin vào những lời bao biện ấy. Anh chỉ trò chuyện cho vui thôi mà. Anh không biết là em cảm thấy thế nào. Những câu nói ấy lặp đi lặp lại trong đầu Minh, khiến cô cảm thấy mình như một kẻ ngốc. Suốt bao nhiêu năm qua, Minh đã sống trong hy vọng, trong sự chờ đợi thay đổi từ Nam, nhưng giờ đây, cô biết rằng những hy vọng đó thật ngây thơ và không thực tế. Minh đã từng nghĩ rằng chỉ cần có thời gian, mọi chuyện sẽ trở lại bình thường, rằng Nam sẽ nhận ra và thay đổi. Nhưng cô nhận ra một điều đau đớn. Không có thời gian nào có thể thay đổi được một người nếu chính người ấy không muốn thay đổi. Cô đã hy sinh rất nhiều, đã chấp nhận một mình gánh vác gia đình, nhưng cô không thể sống mãi trong tình trạng này được nữa. Những đứa con của cô, đặc biệt là bé Mai, cần tình thương, sự chăm sóc của cả bố và mẹ, nhưng Nam lại không nhận thức được điều đó. Cô không thể tiếp tục để con cái lớn lên trong một môi trường thiếu vắng tình yêu và sự quan tâm. Càng nghĩ, Minh càng thấy rõ hơn rằng mình không thể mãi chịu đựng. Cô không muốn sống như một bà mẹ đơn thân dù có chồng. Cô không muốn những đứa trẻ của mình phải lớn lên trong một gia đình không hạnh phúc, không có tình yêu, không có sự chăm sóc của người cha. Minh muốn làm một điều gì đó, thay đổi cuộc sống này, không chỉ vì cô mà vì cả những đứa con của mình. Nhưng điều cô không ngờ đến là cái giá phải trả cho sự thay đổi này không hề nhỏ. Minh bắt đầu lên kế hoạch. Cô không thể tiếp tục phụ thuộc vào Nam, không thể tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân mà cô phải gánh vác mọi thứ. Cô cần phải tìm cách độc lập tài chính, có thể là tìm một công việc mới hoặc tăng cường công việc bán hàng online mà cô đã bắt đầu từ lâu. Nhưng cái khó khăn lớn nhất mà cô phải đối mặt chính là con cái, đặc biệt là Mai. Bé cần sự chăm sóc đặc biệt và Minh không thể để con một mình trong các trung tâm suốt cả ngày. Cô tự hỏi liệu mình có đủ sức mạnh để làm tất cả một mình hay không, nhưng rồi cô nhận ra rằng nếu không thay đổi thì mọi thứ sẽ chỉ mãi như vậy, không có hy vọng nào. Cô bắt đầu tìm hiểu về những khóa học online, những cơ hội công việc có thể làm tại nhà. Cô dành nhiều thời gian vào việc học thêm kỹ năng, tìm kiếm những nguồn thu nhập mới. Minh biết rằng, dù có khó khăn đến đâu, cô không thể cứ mãi sống trong sự bất mãn này. Cô cần phải làm điều gì đó để thay đổi, để có thể nhìn thấy một tương lai sáng sủa hơn cho mình và cho các con. Trong những ngày tháng đầy lo âu đó, Minh cũng bắt đầu trò chuyện nhiều hơn với bạn bè, gia đình. Cô chia sẻ nỗi lòng của mình, không giấu giếm những sự bất an trong cuộc sống gia đình. Những cuộc trò chuyện đó, dù không giải quyết được hết tất cả, nhưng ít nhất cũng khiến cô cảm thấy mình không cô đơn. Có người hiểu, có người sẻ chia, và điều đó giúp cô có thêm sức mạnh để tiếp tục. Một hôm, khi đang trong phòng làm việc nhỏ, Minh bỗng nhận ra rằng cô không còn cảm thấy gắn bó với Nam như trước nữa. Mọi thứ giữa họ đã quá xa cách, và cô đã không còn thấy hạnh phúc khi ở bên anh. Cô không còn cảm thấy thương anh nữa, mà chỉ còn sự trách móc và thất vọng. Cô biết rằng, nếu tiếp tục sống như thế này, cô sẽ chỉ càng thêm mệt mỏi và kiệt sức. Minh nhận ra rằng cô cần phải ra quyết định, và có thể, đó là lúc cô phải rời xa Nam, dù có khó khăn đến đâu. Minh nhìn vào tấm hình gia đình lần cuối cùng, rồi cất nó vào hộp. Cô quyết định không để quá khứ kìm giữ mình. Dù biết rằng tương lai sẽ khó khăn, nhưng cô tin rằng nếu không thay đổi, cô sẽ không thể sống tiếp được trong cuộc hôn nhân này. Minh cần phải làm điều gì đó cho chính mình, cho cuộc sống của mình, và cho những đứa con của cô. Minh thức dậy vào sáng sớm, như thường lệ, với những suy nghĩ nặng nề trong đầu. Cô chuẩn bị bữa sáng cho con, cố gắng giữ một nụ cười nhẹ trên môi dù trong lòng đang trống rỗng. Căn nhà vẫn giữ nguyên không khí lạnh lẽo từ những ngày qua, và Minh cảm thấy như mình đang sống trong một chuỗi ngày không có điểm dừng. Những đêm dài, khi cô nằm trằn trọc, những suy nghĩ về cuộc hôn nhân của mình cứ cuộn xoáy mãi, không dứt. Cô đã không còn nhìn thấy tương lai tươi sáng cùng Nam, mà chỉ thấy sự trống rỗng, sự thiếu vắng tình yêu và sự chia sẻ. Trong suốt bao nhiêu năm qua, Minh đã cố gắng rất nhiều, nhưng có lẽ cô đã không nhận ra rằng đôi khi, nỗ lực của một người cũng không đủ để cứu vãn mọi thứ. Và rồi, Minh quyết định sẽ không tiếp tục sống trong sự chờ đợi nữa. Cô bắt đầu hành động. Nhưng thay vì đối mặt trực tiếp với Nam, Minh nghĩ rằng mình cần phải tự tìm cho mình một lối thoát trước đã. Cô không thể cứ mãi sống trong sự bất an, trong sự cô đơn, trong khi những trách nhiệm với con cái ngày càng nặng nề. Vì vậy, Minh bắt đầu tìm kiếm các cơ hội công việc mới, tìm kiếm các cách thức để kiếm thêm thu nhập. Cô dành thời gian nghiên cứu về những công việc online mà cô có thể làm từ nhà, tranh thủ khi các con còn đi học, khi thời gian cho bản thân ít ỏi. Cô bắt đầu học thêm các khóa đào tạo về marketing online và bán hàng trên các nền tảng trực tuyến. Cũng trong những ngày này, Minh bắt đầu dành thời gian cho bản thân nhiều hơn.
Cô tham gia vào một nhóm hỗ trợ phụ nữ làm mẹ đơn thân, nơi các chị em chia sẻ những câu chuyện, kinh nghiệm, những khó khăn mà họ đang đối mặt trong cuộc sống. Những câu chuyện ấy, dù buồn, nhưng ít nhất cũng khiến Minh cảm thấy mình không đơn độc. Cô nghe những người phụ nữ khác nói về cuộc sống của họ, về những quyết định họ phải đưa ra, và Minh cảm thấy có một sự kết nối. Cô bắt đầu hiểu rằng, cuộc sống không phải lúc nào cũng có thể theo kế hoạch, và đôi khi, những quyết định phải đưa ra là những quyết định khó khăn nhất, nhưng cũng chính là bước đi cần thiết để bắt đầu một cuộc sống mới. Một buổi chiều, khi Nam đi làm, Minh nhận được cuộc gọi từ một người bạn cũ. Cô bạn ấy giới thiệu cho Minh một công việc online mới mà cô có thể tham gia. Cảm giác hy vọng lại một lần nữa xuất hiện trong Minh. Dù chưa biết rõ công việc này sẽ mang lại gì, nhưng ít nhất nó sẽ giúp cô có thêm nguồn thu nhập và thời gian làm việc chủ động hơn. Minh cảm thấy như mình đã tìm thấy một ngã rẽ mới, một con đường để đi, dù con đường ấy đầy khó khăn. Tối hôm đó, Minh không nói gì với Nam về công việc mới, vì cô không muốn thêm một lần nữa đối diện với những cuộc cãi vã vô ích. Cô không còn mong chờ sự thay đổi từ Nam nữa. Tất cả những gì Minh muốn lúc này là tự mình thay đổi, tự mình vượt qua những khó khăn, để cho những đứa con của cô có một cuộc sống tốt hơn. Khi cả nhà đã ăn tối xong, Minh lặng lẽ lên phòng, mở máy tính ra và bắt đầu công việc mới. Mặc dù không có nhiều thời gian, nhưng mỗi giây phút dành cho công việc đều mang lại cho Minh cảm giác mình đang làm chủ cuộc sống, cảm giác mình không còn bị phụ thuộc vào người khác. Cô bắt đầu chia sẻ dự định của mình với các bạn trong nhóm, nhận được những lời động viên và khích lệ. Dù công việc mới không dễ dàng, nhưng Minh cảm thấy mình đang đi đúng hướng. Cô nhận ra rằng, đôi khi, việc thay đổi không phải là để cứu vãn một mối quan hệ, mà là để cứu chính bản thân mình. Minh đã không còn muốn chạy theo một cuộc sống mà mình không còn cảm thấy hạnh phúc. Cô không thể cứ mãi gánh vác một gia đình mà không có sự chia sẻ, không có sự đồng hành. Minh biết rằng, dù cô có quyết định gì đi chăng nữa, cô vẫn cần phải mạnh mẽ. Vì những đứa con của mình, vì bản thân mình, cô phải làm điều gì đó để thay đổi. Và có lẽ, con đường này sẽ không dễ dàng, nhưng ít nhất, đó là con đường mà Minh tự chọn cho mình. Minh cảm thấy căng thẳng mỗi khi nghĩ đến việc sẽ phải đối diện với Nam. Những ngày qua, cô đã tìm mọi cách để lấp đầy khoảng trống trong lòng mình, từ việc làm việc thêm, học thêm, cho đến tham gia những nhóm hỗ trợ phụ nữ. Nhưng những lo toan vẫn không thể xóa nhòa đi cảm giác bất an mà cô luôn mang trong người. Cô biết rằng một ngày nào đó, tất cả sẽ phải bùng nổ. Và hôm nay, cái ngày đó đã đến. Nam về nhà muộn, như thường lệ, và Minh đã chuẩn bị sẵn tâm lý để nói với anh những điều đã giấu kín suốt bao lâu nay. Khi Nam bước vào nhà, Minh không thể giấu được sự căng thẳng trong ánh mắt. Cô nhìn anh, cảm giác như có một bức tường vô hình ngăn cách giữa họ, dù họ đang sống chung dưới một mái nhà. Anh có thể ngồi xuống một lúc không? Minh cất giọng, cố gắng giữ bình tĩnh. Nam đặt túi xách xuống bàn, ngạc nhiên trước sự nghiêm túc trong giọng nói của Minh. Anh ngồi xuống ghế, nhìn cô mà không nói gì. Minh cảm thấy như thế giới bỗng chững lại, tất cả mọi âm thanh xung quanh đều im lặng, chỉ còn lại cô và Nam. Em đã suy nghĩ rất lâu về mọi chuyện, Minh bắt đầu, giọng cô khẽ run nhưng đầy quyết đoán. Về chúng ta, về gia đình này. Và em nhận ra rằng, nếu cứ tiếp tục thế này, em sẽ không thể tiếp tục được nữa. Nam nhìn Minh, vẻ mặt anh có phần bối rối, nhưng anh không lên tiếng. Minh có thể cảm nhận được sự khó chịu trong ánh mắt của anh. Cô đã quen với những lần anh im lặng, mỗi lần cô nói ra điều gì, anh đều chọn cách lảng tránh. Nhưng lần này, Minh không thể im lặng thêm nữa. Anh biết không, từ lâu rồi em không còn cảm nhận được tình cảm của anh nữa. Em cảm thấy như mình đang sống trong một căn nhà trống rỗng, chỉ có em và con cái. Em đã cố gắng hết sức để duy trì cuộc sống này, để giữ gia đình của chúng ta không tan vỡ, nhưng em không thể gánh vác tất cả một mình được. Minh ngừng lại, lấy hơi và nhìn thẳng vào Nam. Anh có biết rằng mỗi ngày trôi qua, em đều cảm thấy như mình đang chết dần chết mòn trong chính ngôi nhà này không? Em cần anh, nhưng anh lại không ở đây. Nam lặng im, không đáp lại ngay. Cô cảm nhận được sự bối rối trong ánh mắt của anh. Một lúc lâu sau, anh mới lên tiếng, giọng anh trầm xuống. Anh không biết phải làm gì, Minh. Anh thật sự không biết. Công việc của anh không như trước nữa, em cũng biết mà. Anh cảm thấy mình không thể làm gì để thay đổi. Minh nghe xong mà lòng như vỡ ra. Cô không ngờ, sau bao nhiêu năm bên nhau, Nam vẫn chưa hiểu được những gì cô đã phải hy sinh. Cô không cần anh phải làm những điều phi thường, chỉ cần anh làm những điều đơn giản nhất. Chia sẻ gánh nặng, quan tâm đến gia đình, đặc biệt là con cái. Nhưng dường như anh không thể làm nổi điều đó. Anh nói thế là để đổ lỗi cho hoàn cảnh à? Minh không kiềm chế được,
giọng cô trở nên sắc lạnh. Anh không phải là người duy nhất gặp khó khăn. Em cũng vậy, nhưng em vẫn gắng gượng mỗi ngày vì gia đình này, vì các con. Nhưng anh thì sao, anh chỉ tìm cách trốn tránh trách nhiệm. Anh có thấy không, Nam, con cái cần anh, em cần anh, nhưng anh lại đi tìm những cuộc trò chuyện vô nghĩa bên ngoài, còn gia đình thì bỏ mặc. Nam im lặng, đầu cúi thấp, không dám nhìn Minh. Cảm giác ấy khiến Minh không còn đủ kiên nhẫn. Cô đã cố gắng quá lâu rồi, nhưng giờ đây, Minh hiểu rằng không thể cứ mãi hy vọng vào sự thay đổi từ một người không có ý thức thay đổi. Em không thể tiếp tục sống như thế này nữa. Nếu anh không thể thay đổi, nếu anh không thể đứng ra chia sẻ trách nhiệm, thì chúng ta sẽ không thể đi tiếp cùng nhau được nữa. Minh cắn chặt môi, cố gắng giữ bình tĩnh, nhưng trái tim cô đau nhói. Em không muốn làm mẹ đơn thân trong một gia đình có chồng. Em cần một người đồng hành, chứ không phải một người chỉ biết đổ lỗi và trốn tránh. Nam ngẩng đầu lên, ánh mắt anh chứa đầy sự lúng túng và có chút hoang mang. Minh, anh không muốn mất em, nhưng anh không biết phải làm sao. Minh cảm thấy mệt mỏi. Những lời nói của Nam chỉ như một sự biện minh cho sự lười biếng và thiếu trách nhiệm của anh. Cô biết, nếu cô tiếp tục đứng đây, cuộc trò chuyện này sẽ không có kết quả gì và chỉ khiến cả hai đều đau khổ hơn. Cô đứng dậy, nhìn anh một lần cuối rồi nói, giọng cô nhẹ đi nhưng vẫn quyết đoán. Em sẽ đi. Em cần thời gian để suy nghĩ về những gì tiếp theo. Và em cần anh hiểu rằng, nếu anh muốn giữ gia đình này, anh phải thay đổi. Nếu không, chúng ta sẽ phải đi theo những con đường khác. Minh bước ra khỏi phòng, trái tim nặng trĩu. Cô không hối hận về quyết định của mình, nhưng cái cảm giác phải đối diện với sự thật này khiến cô cảm thấy như mình vừa bước ra khỏi một cuộc chiến đầy gian khổ. Cô đã từng hy vọng, nhưng giờ đây, Minh hiểu rằng sự thay đổi không thể đến từ hy vọng, mà phải từ hành động. Cô không thể tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân thiếu vắng tình yêu và trách nhiệm. Và dù phải mất bao lâu, Minh cũng sẽ tìm lại con đường của mình. Minh đã dành cả đêm để suy nghĩ về những gì vừa xảy ra giữa cô và Nam. Cô không biết phải làm gì tiếp theo, nhưng điều duy nhất cô cảm thấy là một sự nhẹ nhõm lạ kỳ. Cô đã nói ra tất cả những điều đã chất chứa trong lòng mình bao lâu nay, và mặc dù cuộc trò chuyện không hề dễ dàng, ít nhất cô đã có thể giải tỏa được phần nào. Nam vẫn ở lại trong phòng khách, không nói gì thêm, chỉ im lặng nhìn theo cô khi cô rời đi. Minh biết, có lẽ Nam cũng cảm nhận được rằng sự thay đổi là cần thiết, nhưng không biết phải bắt đầu từ đâu. Cô không mong chờ Nam sẽ thay đổi ngay lập tức, vì Minh hiểu rằng thay đổi không phải là điều có thể thực hiện trong một sớm một chiều. Cô cần thời gian để suy nghĩ, và điều quan trọng hơn cả là cô cần phải thay đổi chính mình. Sáng hôm sau, Minh thức dậy từ rất sớm, quyết định sẽ không để sự mệt mỏi và lo lắng chi phối tâm trí nữa. Cô đã quá lâu sống trong bóng tối của sự bất mãn, nhưng hôm nay, cô sẽ làm một điều gì đó khác. Minh đã dành thời gian để chăm sóc bản thân nhiều hơn, không chỉ cho con cái mà còn cho chính mình. Cô bước ra ngoài hiên, hít một hơi thật sâu, cảm nhận không khí trong lành và tự nhủ rằng mình không đơn độc. Minh quyết định sẽ gặp gỡ một chuyên gia tâm lý để tìm ra cách giải quyết vấn đề gia đình mà cô đang gặp phải. Sau khi đăng ký cuộc hẹn, Minh bắt đầu chuẩn bị tinh thần cho những bước tiếp theo. Cuộc sống không bao giờ dễ dàng, nhưng cô biết rằng nếu không hành động, mọi thứ sẽ chỉ mãi như thế, không có gì thay đổi. Cô không muốn cứ mãi sống trong một cuộc hôn nhân thiếu vắng tình yêu và sự chia sẻ, không có trách nhiệm từ cả hai phía. Đặc biệt là khi con cái của cô đang trong độ tuổi cần sự chăm sóc và bảo vệ, Minh không thể để chúng lớn lên trong môi trường thiếu tình thương và sự quan tâm. Cuộc gặp gỡ với chuyên gia tâm lý diễn ra vào chiều hôm đó. Cô ngồi đối diện với người chuyên gia, một người phụ nữ có vẻ ngoài dịu dàng nhưng rất quyết đoán. Minh kể lại mọi chuyện. Về những khó khăn trong cuộc sống gia đình, về sự im lặng và thiếu trách nhiệm của Nam, về những cảm giác cô đơn mà cô đã phải chịu đựng suốt bao năm qua. Cô cũng chia sẻ những cảm xúc của mình, những đêm không ngủ, những suy nghĩ không dứt, những lần đau đớn khi không nhận được sự quan tâm từ chồng. Chuyên gia lắng nghe cẩn thận và không vội vàng đưa ra lời khuyên, chỉ im lặng thấu hiểu, cho phép Minh thể hiện hết cảm xúc của mình. Sau khi Minh đã chia sẻ hết những gì trong lòng, chuyên gia nói: bạn cảm thấy gánh vác tất cả một mình, nhưng trong mối quan hệ, sự thay đổi không thể chỉ đến từ một người. Bạn không thể thay đổi Nam nếu chính anh ấy không nhận ra mình cần thay đổi. Tuy nhiên, điều bạn có thể làm là thay đổi chính mình, cách bạn đối mặt với sự việc và cách bạn chăm sóc bản thân. Đừng quên rằng bạn cũng xứng đáng được yêu thương và trân trọng. Lời nói của chuyên gia như một cú hích mạnh mẽ đối với Minh. Cô nhận ra rằng cô đã sống quá lâu trong sự hy sinh mà quên mất đi bản thân mình. Cô đã gắn bó quá nhiều với chồng và gia đình, đến mức không còn để ý đến chính mình.
Cô đã quên mất rằng nếu không yêu thương và chăm sóc chính mình, cô sẽ không có sức mạnh để yêu thương và chăm sóc những người khác. Minh trở về nhà với tâm trạng khác biệt. Cô nhận ra rằng cô cần phải dành thời gian cho bản thân mình, không chỉ là một người vợ, một người mẹ, mà là một người phụ nữ độc lập, có quyền sống và hạnh phúc riêng. Dù vẫn còn nhiều lo lắng, nhưng cô cảm thấy mình đã có một hướng đi mới. Minh bắt đầu đặt ra những mục tiêu nhỏ cho bản thân, từ việc chăm sóc sức khỏe đến việc học thêm kỹ năng mới để phát triển công việc bán hàng online. Cô muốn có thể tự lo cho mình, tự quyết định cuộc sống của mình mà không phụ thuộc vào ai. Tối hôm đó, Minh nói chuyện với Nam một lần nữa. Lần này, không còn sự tức giận hay thất vọng trong lời nói của cô. Cô chỉ nhẹ nhàng chia sẻ rằng cô cần thời gian để suy nghĩ về mọi thứ và cô không muốn tiếp tục sống trong sự lặng im, không có trách nhiệm. Em không thể tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân mà chỉ có một người gánh vác mọi thứ, Minh nói. Em sẽ làm những gì tốt nhất cho bản thân mình và cho các con. Còn anh, nếu anh muốn cùng em đi tiếp, anh phải thay đổi. Nếu không, em sẽ phải đi theo con đường của mình. Nam im lặng. Minh không chờ đợi anh trả lời ngay lập tức. Cô hiểu rằng thay đổi cần thời gian và đôi khi không phải lúc nào mọi thứ cũng có thể ngay lập tức sáng tỏ. Nhưng ít nhất Minh đã đưa ra quyết định cho riêng mình và cô biết dù tương lai có ra sao, cô sẽ tự mình vượt qua tất cả. Cuộc sống không dễ dàng, nhưng Minh tin rằng nếu cô đủ mạnh mẽ, cô sẽ tìm được con đường đúng đắn cho mình và con cái. Cô không thể sống mãi trong nỗi đau và sự thiếu vắng tình yêu. Và cô đã sẵn sàng để bắt đầu một cuộc sống mới. Minh thức dậy vào một sáng sớm, khi ánh nắng bắt đầu xuyên qua cửa sổ, nhưng cảm giác của cô lại là một sự tĩnh lặng sâu thẳm. Cô đã quyết định. Sau tất cả những tháng ngày mệt mỏi và đau đớn, Minh biết rằng mình không thể cứ mãi sống trong tình trạng này nữa. Cô đã quyết định phải nói chuyện thật thẳng thắn với Nam, không thể tiếp tục sống trong một gia đình mà chỉ có cô gánh vác mọi thứ. Tuy nhiên, Minh không thể không cảm thấy một chút lo lắng. Cô hiểu rằng cuộc nói chuyện này sẽ không dễ dàng và nó có thể khiến mọi thứ thay đổi mãi mãi. Khi Nam về nhà vào buổi chiều, Minh đã chuẩn bị sẵn tâm lý. Cô đã không còn muốn sống trong sự chờ đợi, không còn muốn tiếp tục chịu đựng sự thờ ơ của anh. Cô biết rằng nếu không đối mặt với Nam ngay lúc này, thì những ngày tháng tồi tệ này sẽ kéo dài mãi mãi. Cô gọi Nam vào phòng khách, nơi hai người đã ngồi nhiều lần trước đây. Không khí hôm nay khác biệt, ngột ngạt hơn, như thể cả không gian này đều nặng nề, chờ đợi một cuộc đối đầu. Nam ngồi xuống đối diện Minh, nhìn cô với ánh mắt dò xét. Cô không nói gì ngay, chỉ nhìn anh một lúc lâu, cảm giác như đang cố gắng tìm lại tất cả những gì đã bị mất trong mối quan hệ này. Minh, em gọi anh vào đây có chuyện gì không? Nam hỏi, giọng anh hơi căng thẳng. Minh hít một hơi thật sâu, kiên quyết không để bản thân bị yếu mềm. Anh biết không, Nam, em đã suy nghĩ rất nhiều về chúng ta, về mối quan hệ này, về gia đình này. Em không thể tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân mà chỉ có mình em gánh vác tất cả. Em không thể tiếp tục sống trong sự thờ ơ, trong sự thiếu vắng tình yêu và trách nhiệm từ anh. Nam im lặng, nhìn cô như thể không biết phải nói gì. Minh biết, lần này anh sẽ không thể lảng tránh được nữa. Em không còn hy vọng nữa, Nam. Em không thể chờ đợi một sự thay đổi từ anh khi anh không hề nhận ra mình cần thay đổi. Anh đã không còn là người mà em đã từng yêu thương, không còn là người mà em có thể dựa vào. Em đã cố gắng rất nhiều, đã hy sinh rất nhiều, nhưng giờ đây em nhận ra rằng mình không thể cứ mãi sống trong sự cô đơn này. Em cần phải có một cuộc sống khác, một cuộc sống mà em không chỉ là một người vợ, một người mẹ. Em cũng cần phải sống cho chính mình. Nam cúi đầu, không dám nhìn vào mắt Minh. Cảm giác của Minh lúc đó thật lạ, một cảm giác vừa đau đớn nhưng cũng thật nhẹ nhõm. Cô biết rằng quyết định này không dễ dàng, nhưng nó là điều cô phải làm để cứu lấy chính mình, để cứu lấy những gì còn lại trong cô. Minh, anh xin lỗi, Nam nói, giọng anh trầm, như thể anh đang cố gắng tìm lời giải thích. Anh thật sự không biết phải làm sao. Anh đã không nhận ra em đã chịu đựng quá lâu. Anh không muốn mất em, nhưng anh không biết làm sao để thay đổi. Minh lắc đầu, không phải để từ chối lời xin lỗi của anh, mà là để từ chối sự im lặng, sự vô cảm mà Nam đã tạo ra trong suốt thời gian qua. Anh có thể xin lỗi bao nhiêu lần cũng được, nhưng đó không phải là điều em cần. Em cần anh phải thay đổi. Không phải chỉ là lời nói, mà là hành động. Em cần anh nhận ra rằng trách nhiệm gia đình không phải là của riêng em. Em không thể gánh vác tất cả được nữa. Cô ngừng lại một chút, rồi tiếp tục. Em không biết anh có thể thay đổi không, nhưng em đã đến lúc không thể tiếp tục sống trong hy vọng nữa. Nếu anh không thể thay đổi, em sẽ phải ra đi.
Em không thể sống trong một cuộc hôn nhân mà không có tình yêu, không có trách nhiệm. Minh đứng dậy, nhìn Nam một lần nữa, rồi quay lưng bước ra khỏi phòng. Cô không cần đợi anh trả lời, vì cô biết rằng quyết định đã được đưa ra. Cô đã không còn là người đàn bà nhẫn nhịn, sống dưới cái bóng của một người chồng không chịu trách nhiệm. Cô đã không còn hy vọng vào sự thay đổi của Nam, nhưng cô đã hy vọng vào chính mình, vào sự thay đổi của bản thân. Minh cảm thấy nhẹ nhõm, dù biết rằng con đường phía trước sẽ không dễ dàng. Nhưng ít nhất cô đã không còn phải sống trong đau khổ, trong sự chờ đợi vô vọng. Cô đã quyết định đứng lên vì chính mình, vì tương lai của mình và những đứa con yêu quý. Trong suốt thời gian dài, Minh đã luôn hy vọng và chờ đợi sự thay đổi từ Nam, nhưng giờ đây, cô đã hiểu rằng sự thay đổi không thể đến từ người khác, mà phải đến từ chính mình. Cô đã dũng cảm để bước tiếp, dù không biết tương lai sẽ ra sao, nhưng ít nhất cô biết rằng mình đang đi trên con đường của chính mình. Minh cảm thấy lòng mình rối bời sau cuộc nói chuyện với Nam hôm qua. Cô không thể quên được ánh mắt buồn bã của anh, cái nhìn như thể anh đang cố gắng tìm kiếm một câu trả lời cho chính mình, nhưng lại không thể. Minh đã làm những gì cần làm, nhưng cảm giác tội lỗi vẫn dâng lên trong cô. Cô không muốn rời bỏ Nam, nhưng cô cũng không thể tiếp tục sống trong một cuộc hôn nhân không tình yêu, không sự chia sẻ. Cô bắt đầu nhận ra rằng quyết định này không phải là điều dễ dàng, nhưng nó là lựa chọn duy nhất cho bản thân mình. Ngày hôm sau, Minh tiếp tục cuộc sống như thường lệ, với những công việc bận rộn trong nhà, với việc chăm sóc con cái, với những giờ làm việc bán hàng online không ngừng nghỉ. Cô đã dồn hết sức lực vào công việc và con cái, không cho phép bản thân chìm vào những suy nghĩ đau đớn. Mỗi ngày trôi qua, Minh cảm nhận rằng mình càng ngày càng mạnh mẽ hơn. Dù phải đối mặt với vô vàn khó khăn, cô không cho phép mình gục ngã. Tối hôm đó, Minh về muộn sau một ngày làm việc. Cô mệt mỏi nhưng lại cảm thấy bình yên. Dù cô không biết tương lai sẽ thế nào, nhưng ít nhất cô đã có thể làm chủ cuộc sống của mình. Khi cô bước vào nhà, Nam đang ngồi im lặng trên ghế sofa, ánh đèn mờ ảo chiếu xuống khuôn mặt anh. Cảm giác trong căn nhà này lại khác biệt so với trước, nó vắng lặng và lạnh lẽo. Minh không nhìn vào Nam ngay lập tức, nhưng cô cảm nhận được rằng mọi thứ đã thay đổi, ít nhất là trong lòng cô. Minh, anh đã suy nghĩ rất nhiều, Nam lên tiếng, giọng anh có phần khô khốc. Anh không muốn mất em, nhưng anh không biết phải thay đổi như thế nào. Anh đã sai rất nhiều, nhưng anh thực sự không biết phải bắt đầu từ đâu. Minh không biết mình sẽ phản ứng thế nào, nhưng những lời của Nam khiến cô cảm thấy một chút hy vọng. Cô ngồi xuống đối diện với anh, nhìn vào mắt anh, và trong lòng lại nhen nhóm một sự phân vân khó tả. Anh có thể nói lời xin lỗi bao nhiêu lần cũng được, nhưng điều quan trọng nhất là anh phải thay đổi, Nam. Em đã nói rất rõ ràng rồi, em không thể sống mãi trong một cuộc hôn nhân mà chỉ có một người gánh vác tất cả. Nam im lặng một lúc lâu, như thể anh đang cố gắng tiếp thu lời Minh. Anh hiểu, Minh. Anh thực sự hiểu những gì em nói. Anh đã quá vô tâm, đã không nhận ra em đã chịu đựng bao nhiêu lâu. Nhưng anh không muốn mất em, không muốn gia đình này tan vỡ. Minh không trả lời ngay. Cô nhìn Nam, cảm nhận sự chân thành trong đôi mắt anh, nhưng một phần trong cô lại cảm thấy quá mệt mỏi, quá kiệt sức để tiếp tục hy vọng. Anh có thể không muốn mất em, nhưng nếu anh không thay đổi, nếu anh không làm gì để thực sự thay đổi, thì em không thể tiếp tục sống như thế này. Em cần anh, không phải vì những lời nói suông, mà là vì hành động. Em không thể làm tất cả mọi thứ một mình. Em cần một người đồng hành. Nam cúi đầu, và lần này, Minh có thể thấy rằng anh đang thực sự suy nghĩ về những gì cô đã nói. Cô cảm thấy chút ít sự xót xa, nhưng cũng cảm nhận được sự kiên quyết trong trái tim mình. Cô không thể tiếp tục sống trong sự thiếu vắng của tình yêu và sự chia sẻ. Cô cần phải thay đổi, và nếu Nam thực sự muốn giữ gia đình này, anh cũng cần phải thay đổi. Minh, anh biết em không thể chờ đợi mãi được. Anh sẽ thay đổi. Anh không thể để em một mình chịu đựng nữa. Anh sẽ cố gắng, dù không biết bắt đầu từ đâu, nhưng anh sẽ làm mọi thứ có thể, Nam nói, giọng anh nhỏ nhẹ nhưng đầy quyết tâm. Minh không biết có phải cô đã nghe đúng hay không, nhưng có một phần trong cô thầm cảm ơn vì sự chân thành ấy. Tuy nhiên, Minh biết rằng lời nói không thể giải quyết mọi vấn đề. Cô đã từng nghe những lời hứa hẹn trước đây, nhưng sự thay đổi thực sự chỉ đến khi cả hai cùng nỗ lực. Cô không thể và không muốn trở thành người chịu đựng mọi thứ. Anh phải chứng minh bằng hành động, Nam. Em không thể tiếp tục hy vọng vào lời nói nữa. Nếu anh thực sự muốn gia đình này, anh phải chứng minh rằng anh có thể thay đổi, không chỉ cho em mà còn cho các con của chúng ta, Minh kiên quyết nói. Cảm giác trong lòng Minh lúc này thật lạ. Cô không còn sợ hãi, không còn thấy mình bị cuốn vào một vòng xoáy không lối thoát. Cô đã đưa ra quyết định của mình,
và giờ đây cô biết rằng dù quyết định ấy có khó khăn đến đâu, cô vẫn phải làm những gì cần thiết để giữ vững cuộc sống của chính mình. Cô không còn chờ đợi sự thay đổi từ Nam nữa. Cô chỉ còn chờ đợi sự thay đổi từ chính bản thân mình. Minh đứng dậy, nhìn Nam một lần nữa và nói: anh có thể thay đổi. Em tin anh có thể. Nhưng nếu không, em sẽ không thể sống mãi trong nỗi đau này. Cô rời khỏi phòng, để lại Nam ngồi lại một mình trong căn nhà vắng lặng, nơi chỉ còn những lời nói chưa đủ sức mạnh để hàn gắn. Minh không biết sẽ mất bao lâu để mọi thứ thay đổi, nhưng cô biết rằng cô đã có đủ sức mạnh để bước đi một mình nếu cần thiết. Cô không thể và sẽ không bao giờ quay lại với cuộc sống cũ nữa. Minh thức dậy vào sáng hôm sau với một cảm giác lạ lẫm. Cô không còn cảm thấy lo sợ hay bất an như trước, mà thay vào đó là một sự bình thản kỳ lạ. Đêm qua, khi cô bước ra khỏi phòng sau cuộc trò chuyện với Nam, trái tim cô đã không còn cảm thấy nặng trĩu như trước nữa. Dù mọi thứ không chắc chắn, cô biết rằng mình đã thực sự quyết định và không có gì có thể khiến cô thay đổi quyết định đó. Cô nhìn vào gương và thấy mình khác đi. Không phải vì một ngoại hình thay đổi, mà vì ánh mắt, vì sự kiên định trong mỗi bước đi của mình. Minh hiểu rằng nếu cô không làm chủ cuộc sống của mình, không nắm lấy quyền quyết định cho bản thân, thì sẽ không ai làm thay cô. Cô đã từng hy vọng vào sự thay đổi của Nam, nhưng giờ đây, cô hiểu rằng sự thay đổi phải đến từ chính cô, không thể trông chờ vào ai khác. Minh biết mình không thể chỉ tiếp tục sống như những ngày qua và để con cái lớn lên trong một gia đình thiếu vắng tình yêu. Cô cần phải làm một điều gì đó để thay đổi cuộc sống của chính mình. Cô quyết định sẽ tiếp tục con đường mà mình đã chọn, dù con đường đó đầy thử thách. Nhưng Minh đã sẵn sàng, vì cô biết không còn lựa chọn nào khác. Cô bắt đầu với những bước nhỏ. Minh tập trung vào công việc bán hàng online, một công việc mà cô đã bắt đầu từ lâu nhưng chưa bao giờ thật sự đặt hết tâm huyết vào. Cô sắp xếp lại thời gian, học hỏi thêm kỹ năng mới và tìm kiếm những cách thức để gia tăng doanh thu. Con cái của cô, đặc biệt là Mai, vẫn cần sự chăm sóc đặc biệt, nhưng Minh cũng nhận ra rằng mình có thể làm việc hiệu quả hơn nếu cô biết cách quản lý thời gian. Mỗi ngày trôi qua, Minh cảm thấy mình dần thoát ra khỏi cái bóng tối mà cô đã tự tạo ra trong nhiều năm qua. Những lo toan tài chính, những buồn bã trong gia đình không còn là những chướng ngại lớn lao nữa. Cô đã học cách để không chỉ quan tâm đến con cái mà còn chăm sóc bản thân, làm những điều mà mình yêu thích, dù chỉ là những thứ nhỏ nhặt như đọc sách hay dành thời gian cho những người bạn thân thiết. Minh hiểu rằng nếu cô không yêu thương chính mình, thì cô không thể yêu thương được ai khác. Với sự quyết tâm mới mẻ, Minh bắt đầu thảo luận về những thay đổi trong gia đình với Nam. Cô không còn muốn né tránh hay chờ đợi. Cô muốn mọi thứ được rõ ràng, không còn sự mơ hồ nào. Cô muốn anh hiểu rằng cô không thể tiếp tục sống trong tình trạng này. Anh có thể thay đổi, nhưng đó phải là một quá trình thực sự, không phải chỉ là những lời hứa. Chúng ta cần phải thay đổi vì gia đình, vì các con, Minh nói khi Nam ngồi cạnh cô trong bữa tối. Lần đầu tiên sau bao lâu anh ngồi lại một cách im lặng và lắng nghe cô. Nam nhìn Minh, ánh mắt anh có vẻ lạ lẫm, như thể đang nhận ra điều gì đó mà anh chưa từng nghĩ tới trước đây. Anh biết, Minh, anh sẽ cố gắng. Anh không muốn mất em và gia đình này. Anh sẽ thay đổi, nhưng anh không biết phải làm thế nào. Minh cảm thấy một chút xót xa, nhưng cô hiểu rằng không thể chỉ nói suông. Cái quan trọng là anh phải hành động. Nam, đừng để em cảm thấy mình lại phải làm tất cả mọi thứ. Em cần anh, nhưng không phải để nghe những lời hứa suông nữa. Cô biết, dù Nam có thay đổi hay không, quyết định của cô đã được đưa ra. Cô không thể cứ mãi sống trong hy vọng vô tận. Minh cảm nhận rằng, dù bước đi nào tiếp theo có thể dẫn đến những thử thách mới, nhưng cô đã chọn con đường của mình và sẽ không để bất cứ điều gì kéo cô lại. Minh bước ra khỏi phòng, tự nhủ với mình rằng cuộc sống của cô không còn là một cuộc đua vô tận với hy vọng. Cô đã dám đối mặt với sự thật, và giờ đây, cô đang đi trên con đường của mình. Một con đường không có sự bảo đảm, nhưng ít nhất cô đã chọn sống đúng với bản thân. Dù còn nhiều thử thách phía trước, Minh cảm thấy một sự tự do mà cô chưa bao giờ cảm nhận được. Không phải tự do từ việc bỏ đi mọi thứ, mà là tự do từ chính những quyết định mà cô đã làm. Cô biết rằng không có gì là dễ dàng, nhưng ít nhất cô đã quyết định không sống trong bóng tối nữa. Cô sẽ làm chủ cuộc sống của mình và vững vàng bước tiếp, dù cho có một mình hay cùng Nam, cô cũng sẽ không quay lại những ngày tháng mờ mịt đó. Minh đã dành cả đêm để suy nghĩ, những quyết định lớn đã được đưa ra, nhưng con đường phía trước vẫn còn rất mờ mịt. Cô cảm nhận được sự thay đổi trong chính mình, một sự thay đổi mạnh mẽ mà trước đây cô chưa từng nghĩ sẽ đến. Cô đã không còn là người phụ nữ cam chịu, chỉ biết hy sinh và gánh vác mọi thứ một mình. Giờ đây, cô biết mình xứng đáng có một cuộc sống tốt đẹp hơn,
dù con đường ấy sẽ đầy thử thách và không dễ dàng. Sáng hôm sau, Minh bắt đầu một ngày mới với tâm trạng khác biệt. Cô thức dậy sớm hơn mọi ngày, chuẩn bị bữa sáng cho con, chăm sóc cho gia đình như mọi khi, nhưng trong lòng cô lại có một cảm giác khác, một cảm giác tự tin, mạnh mẽ và không còn sợ hãi. Cô quyết định sẽ không chỉ chăm lo cho con cái và gia đình, mà cũng sẽ chăm sóc chính bản thân mình, tìm lại đam mê và mục tiêu sống của mình. Công việc bán hàng online của cô đã có sự tiến triển nhất định, và giờ là lúc cô cần phải tập trung hơn, học hỏi thêm để phát triển công việc này. Nam, dù vẫn chưa hoàn toàn thay đổi, nhưng có vẻ như anh đã nhận ra phần nào trách nhiệm của mình. Anh không còn dành quá nhiều thời gian cho những cuộc trò chuyện vô nghĩa hay những chuyến đi lang thang nữa. Thay vào đó, Nam bắt đầu dành thời gian nhiều hơn cho con cái, đặc biệt là Mai, cô bé cần rất nhiều sự quan tâm và chăm sóc đặc biệt. Mỗi tối, anh chủ động giúp Minh trong việc chăm sóc các con, điều này khiến Minh cảm thấy phần nào nhẹ nhõm hơn, dù vẫn chưa hoàn toàn tin vào sự thay đổi của anh. Minh không muốn chỉ sống với những lời hứa suông, nhưng cô cũng không thể phủ nhận rằng Nam đã có những hành động bắt đầu từ việc dành thời gian cho gia đình. Một tuần trôi qua, và Minh nhận thấy mình không còn cảm thấy cô đơn trong căn nhà này nữa. Nam dường như đã thay đổi một chút, nhưng cô biết rằng sự thay đổi này cần có thời gian. Cô không mong muốn điều gì khác ngoài việc gia đình có thể sống trong hòa thuận và sự chia sẻ. Nhưng trong lòng Minh, cô đã quyết định rằng dù Nam có thay đổi hay không, cô sẽ vẫn đứng vững. Cô đã tìm lại được sự tự do trong tâm hồn, và đó mới là điều quan trọng nhất. Ngày hôm ấy, khi Minh và Nam ngồi cùng nhau sau bữa tối, Minh cảm nhận được một sự gần gũi mà lâu lắm rồi cô không còn có được. Cô không còn cảm thấy ngột ngạt hay mệt mỏi khi nhìn vào mắt Nam nữa. Họ đã nói về tương lai, về những gì mỗi người muốn đạt được. Nam nói rằng anh không muốn mất gia đình và anh sẽ cố gắng hơn nữa. Minh nhìn anh, nhưng cô không còn hy vọng quá nhiều, cô chỉ cần anh hành động và mọi chuyện sẽ tự khắc rõ ràng. Minh nói, em không biết chuyện gì sẽ xảy ra trong tương lai, nhưng em đã quyết định rằng em sẽ sống một cuộc sống không chỉ vì người khác, mà còn vì chính mình. Em sẽ không chờ đợi anh thay đổi nữa, mà sẽ tiếp tục làm những gì em muốn, sống như cách em nghĩ là đúng. Em cần anh hiểu rằng em sẽ không thể sống mãi trong một mối quan hệ mà chỉ có một mình em cố gắng. Nhưng nếu anh thật sự muốn gia đình này, anh cần phải hành động, không chỉ bằng lời nói. Nam nhìn Minh, và lần này, Minh cảm nhận sự chân thành trong ánh mắt của anh. Anh không nói gì, nhưng Minh biết rằng anh đang lắng nghe và thực sự hiểu những gì cô đã nói. Những tháng ngày khó khăn phía trước vẫn còn, nhưng Minh cảm thấy mình không còn sợ hãi. Cô không còn phải chịu đựng một mình, và điều đó khiến cô cảm thấy như mình đã được tự do. Cuối cùng, Minh cảm thấy rằng sự thay đổi không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức. Đôi khi, sự thay đổi đến từ việc kiên nhẫn và từ những hành động nhỏ bé nhưng có ý nghĩa. Minh đã học được rằng không phải lúc nào mọi thứ cũng hoàn hảo, nhưng chỉ cần cô đứng vững và làm chủ cuộc sống của mình, cô sẽ tìm thấy sự bình an trong chính mình. Câu chuyện của Minh không kết thúc với một cái kết trọn vẹn hay một sự thay đổi ngay lập tức, nhưng đó là một hành trình. Một hành trình mà Minh đã bắt đầu từ chính sự kiên trì, lòng dũng cảm và sự quyết tâm. Dù con đường phía trước có thể đầy thử thách, Minh đã sẵn sàng đối diện với nó. Cô không còn nhìn về phía sau, mà hướng về phía trước, nơi mà cô có thể tự mình xây dựng một tương lai mới, một tương lai mà cô sẽ không còn phải sống trong bóng tối của sự hy sinh vô tận nữa. Minh hiểu rằng, cuối cùng, con đường mà cô chọn sẽ không chỉ là con đường của riêng cô, mà là con đường mà cô và gia đình có thể cùng đi, nếu tất cả cùng nỗ lực. Dù thế nào đi nữa, cô đã quyết định làm chủ cuộc sống của mình, và đó là điều quan trọng nhất. Câu chuyện của Minh là một lời nhắc nhở mạnh mẽ về việc không nên sống trong sự hy sinh vô tận mà quên đi bản thân mình. Đôi khi, để có thể yêu thương và chăm sóc người khác, chúng ta cần phải yêu thương chính mình trước. Sự thay đổi không phải lúc nào cũng đến ngay lập tức, nhưng chỉ khi chúng ta dám đối diện với sự thật và quyết định thay đổi, thì cuộc sống mới có thể thực sự bước sang một trang mới. Vậy bạn đã bao giờ tự hỏi, mình có thật sự đang sống cho chính mình hay chỉ đang sống vì người khác? Cảm ơn các bạn đã lắng nghe câu chuyện hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo của kênh Tuổi Xế Chiều, nơi chúng ta cùng chia sẻ, học hỏi và tìm kiếm những giá trị ý nghĩa trong cuộc sống tuổi xế chiều.